Hello anh em và chào mừng anh em trở lại với video tiếp theo trên kênh. Để tiếp nối series video về các Jaeger Mark 1 mà tôi đã làm, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu các Jaeger Mark 3 nhé. What? Bro, what are you talking about, man? Tôi biết anh em đang nghĩ gì, nhưng thực tế là các Jaeger Mark 2 có rất ít, nếu không muốn nói là không có thông tin về hình ảnh của bọn nó. Vì vậy tôi sẽ vắt dòng Mark 2 ở video cuối cùng, sau khi tôi vắt xong những dòng Mark khác có nhiều hình ảnh minh họa nhé. Khá là chán nản khi làm video về những Jaeger không quá nổi bật thế này. Thực tế những cỗ máy này thật sự rất bị ghẻ lạnh, chỉ được tạo ra để làm một cái gì đó và sau đó bị tiêu diệt một cách thảm hại. Đến mức lý do mà nó bị tiêu diệt là gì thì cũng không được biết, chỉ biết là nó chết vì nó cần phải chết để mọi thứ trở nên khó khăn hơn, đại loại thế. Nhưng vì đây là một phần của một trong những bộ phim về robot hay nhất nên tôi sẽ gạt chuyện đó sang một bên và giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Thật sự thì tôi không nghĩ nó có phần 2, nhưng mà kệ đi, ai quan tâm chứ. Thành thật mà nói thì khi nhắc đến dòng Mark 3, nó hoàn toàn là câu chuyện và là sân chơi chính của cô em Gypsy chân dài này. Nhưng bên cạnh Gypsy thì cũng có những Jaeger khác của dòng Mark 3 dù sinh ra để bị hạ. Mà Gypsy cũng bị hạ vào lúc cuối cùng mà nhỉ. Nhưng mà kệ đi, ít nhất chúng ta cũng biết nó là nhân vật chính trên phiên bản điện ảnh. Nhưng anh em biết mà, khi chúng ta làm tốt một cái gì đó thì chưa chắc chúng ta có nhiều tiền hơn, nhưng chắc chắn là chúng ta sẽ có nhiều việc hơn. Vì vậy Pacific không chỉ dừng lại ở bản điện ảnh, nó còn có phiên bản phim hoạt hình trực tuyến với tên gọi Pacific Rim The Black. Và trong câu chuyện đó, Jaeger chính của câu chuyện cũng là một Jaeger Mark 3, đó là Atlas Destroyer, một cái tên khá ngầu và hình dáng của nó cũng vậy. Atlas Destroyer được hạ thủy vào thời gian sau chiến tranh Kaiju, nhưng sau một thời gian phục vụ thì nó được nghỉ hưu và trở thành phiên bản xe tập lái cho các phi công trẻ tuổi. Và kể từ đó nó đã bị tháo gỡ toàn bộ vũ khí. Sau Uprising War, quân đoàn phòng thủ Liên Thái Bình Dương tiến hành Operation Blackout, thì về cơ bản thì nó giống như việc một công xưởng bị đóng cửa và mọi người ở đó thì giải tán. Mục đích chính là để chôn vùi tất cả các căn cứ hoạt động nhằm bảo vệ dữ liệu và vũ khí quan trọng được tạo ra cho PPDC. Và Atlas được xem là một trong những thứ được ưu tiên bỏ lại. Mọi thông tin đều nói rằng Atlas đã bị phá hủy, tưởng chừng mọi thứ đã kết thúc. Nhưng không. 5 năm sau, Haley Travis tình cờ tìm thấy căn cứ bị chôn vùi sau khi rơi xuống một hố sụt. Sau đó Atlas được kích hoạt và bắt đầu tiêu diệt một Kaiju cấp 4 tên là Copperhead ở gần đó. Vì không còn đồ chơi nên Atlas đã khiêu khích con Kaiju, sau đó bằng cách nằm xuống khi con Kaiju đang lao về phía nó, từ đó để con Kaiju tự đâm đầu xuống vực. Nhưng con Kaiju thì vẫn chưa chết. Sau đó là một đống chuyện khác, cuộc phiêu lưu của nó và những người phi công mới của nó. Nhưng để ngắn gọn thì con Kaiju Copperhead cuối cùng đã bị xử. Sau đó thì Atlas cũng bị tiêu diệt, cụ thể hơn là nó tự phát nổ để cứu những người bạn của nó. Có một điều khá thú vị về Jaeger này là nó có một trí tuệ nhân tạo được tích hợp, con AI tên là Loa, có khả năng suy nghĩ độc lập, tư duy phản biện và thể hiện cảm xúc như bực bội hoặc hoảng sợ. Nó sẽ đưa ra các quyết định chính xác như một trợ lý cho người điều khiển. Giống như tất cả các Jaeger Mark 3, Atlas Destroyer được cung cấp năng lượng bởi một lò phản ứng hạt nhân. Cả cuộc đời dù có lúc lên voi xuống chó, nhưng nó cũng đã tiêu diệt tổng cộng 8 Kaiju, một thành tích rất đáng nể. Tiếp theo trong danh sách hôm nay của chúng ta là Vulcan Spectre. Nó là một Jaeger Mark 3 của Úc. Đây là Jaeger đầu tiên của Úc và là Jaeger Mark 3 áp chót bị phá hủy trong chiến tranh Kaiju. Jaeger này có vẻ là một trong những Jaeger ngầu nhất với tôi trong danh sách Mark 3 hôm nay. Nó có miếng đệm vai rộng và một chiếc vòng quanh cổ có thể được chế tạo để bảo vệ phi công khỏi các cuộc tấn công nhắm vào Conport. Ngoài ra nó còn có một món vũ khí khá là bá đạo, gọi là mũi khoan nguyên tử. Một mũi khoan hình nón lớn khi được phóng ra từ tay của nó sẽ quay với tốc độ cao và có thể xuyên thủng cả hộp sọ của Kaiju. Tay phải của Vulcan cũng được trang bị một khẩu pháo plasma mạnh mẽ và còn vài món vũ khí khác nữa, biến nó thành một Jaeger công thủ khá toàn diện, vừa đấm mạnh nhưng cũng có thể hỗ trợ tầm xa khá hiệu quả. Chiến tích đầu tiên của bóng ma này chính là vào ngày 12 tháng 12 năm 2021. Vulcan Spectre được triển khai đến Santiago, thủ đô của Chile, để đối mặt với Kaiju Four Face. Không rõ là nó đã ẩu đả với con Kaiju như thế nào, nhưng kết quả là nó đã có kill Kaiju đầu tiên trong sự nghiệp của mình bằng một phát bắn chính xác từ khẩu pháo plasma của nó. Vào ngày 31 tháng 1 năm 2022, Vulcan Spectre được triển khai cùng với Striker Eureka đến Melbourne, Úc, để hội đồng đánh chết con Kaiju Spine-Jackal cấp 4. Vào tháng 12 năm 2024, Vulcan Spectre và Striker Eureka cũng đã được triển khai đến Medellin, Colombia để đối đầu với Kaiju Vermin. Với Vulcan là kẻ đã hạ gục con Kaiju trước khi nó cũng bị cúp điện hoàn toàn, và cỗ máy nào cũng sẽ đến trận chiến cuối cùng. Với Vulcan thì vào ngày 27 tháng 12 năm 2024, chỉ vài ngày sau trận chiến ở Medellin, Kaiju Mutavor cấp 4 xuất hiện từ vết nứt và đã vượt qua bức tường chống Kaiju của Sydney trong vòng chưa đầy 1 giờ. Vulcan Spectre được triển khai cùng với Echo Saber để đối mặt với Kaiju.
Bất chấp việc 2-1, con Kaiju tỏ ra là quá sức với hai Jaeger. Cuối cùng sau khi Echo Saber bị tiêu diệt, Vulcan đã cầm cự thêm một lúc, nhưng cuối cùng nó cũng bị tiêu diệt. Nhưng nhờ vào sự hy sinh của Vulcan, nó đã mua đủ thời gian để Striker đến và hạ gục con Kaiju đó. Tính đến lúc bị hạ thì nó đã hạ được 3 Kaiju, một thành tích cũng khá ổn với một Jaeger không quá nổi bật. Tiếp theo trong danh sách này là một cái tên cực ngầu, Matador Fury. Tôi không biết vô tình hay cố ý, nhưng tên của Jaeger trong Pacific thật sự rất ngầu và rất chiến. Đi kèm theo cái tên cực ngầu đó là hai người điều khiển cũng rất bá đạo. Hai nhân vật này là hai cựu tù nhân làm việc với quân đoàn phòng thủ Pan Pacific. Có vẻ như đây là hai tù nhân khổ nhất vũ trụ này. Thay vì đi tù và được người khác bảo vệ, hai ông giáo này thì ngược lại, đi tù nhưng còn phải đi bảo vệ thế giới, công việc part-time của tù nhân khi rảnh rỗi. Nhưng điều kiện đằng sau sự hợp tác của họ là nếu họ điều khiển Jaeger thêm một lần nữa thì họ có thể được tự do. Còn xét về trang bị chiến tranh thì nó cũng không có gì quá đặc biệt. Có thể nói dù có cái tên và hai phi công bất đắc dĩ khá ngầu thì nó cũng không có gì nhiều ngoài hai cuộc chiến trước khi được nghỉ hưu. Vào nửa cuối năm 2020, Matador Fury được triển khai đến thành phố Panama cùng với Romeo Blue và Puma Ren để đối đầu với Kaiju Insidia. Và họ đã chứng minh một điều là đông hơn không có nghĩa bạn yếu hơn. Dù thất bại trong việc ngăn chặn nó đổ bộ và sau đó là mất luôn người chiến hữu Romeo Blue, nhưng cuối cùng Matador Fury cùng Puma Ren đã hạ gục con Kaiju. Vào ngày 9 tháng 10 năm 2021, Matador Fury được triển khai cùng với Coyote Tango và Striker Eureka đến Hawaii để đối đầu với Kaiju Salamander. Nhưng cuối cùng vì con Kaiju quá bền nên ba nhân vật chính của cuộc chiến quyết định ném nó vào một núi lửa gần đó. Cuối cùng vào một thời điểm nào đó trong chiến tranh Kaiju, Matador Fury bị phá hủy và đưa đến vịnh Oblivion. Còn lý do là gì thì đó là vì một lý do gì đó. Dù đã bị tiêu diệt nhưng Matador Fury vẫn kịp đút túi hai Kaiju. Một thành tích cũng không quá tệ, nhưng mà khá tệ vì cái tên quá ngầu nhưng không làm được nhiều. Tiếp theo sẽ là Chrome, nhưng không phải Chrome này mà là Chrome Brutus, một Jaeger Mark III của Canada. Cũng giống như các Jaeger Mark III khác thì nó cũng dùng lò phản ứng hạt nhân, nhưng ngoài ra nó còn có vũ khí gọi là móc dây, được sử dụng để bắt Kaiju. Đây đúng là minh chứng cho câu nói, nó được tạo ra chỉ để làm gì đó và cuối cùng là chết. Vì trong cuộc đời ngắn ngủi của nó thì nó chỉ hỗ trợ tiêu diệt một Kaiju trước khi bị phá hủy. Vào ngày 22 tháng 7 năm 2019, Chrome Brutus được triển khai đến San Diego cùng với Romeo Blue và Gypsy Danger để đối đầu với Kaiju Clawhu thuộc loại 2. Trong cuộc ẩu đả đó, Chrome Brutus đã bắt giữ Kaiju bằng cách sử dụng móc dây của nó, cho phép cặp Jaeger Mỹ kết liễu con quái vật. Cuối cùng trong danh sách này là một Jaeger đến từ Trung Quốc, Shaolin Rogue, được điều khiển bởi Hong và Patel, và sau đó là bởi một cặp đôi khác, Uyang Minhao và Uyang Suin. Nhưng tại sao nó lại có hai đời Ranger? Tôi sẽ nói về chuyện đó trong một lát nữa nhé. Rất nổi bật là Jaeger duy nhất được thiết kế đặc biệt cho chiến đấu dưới nước. Vì được thiết kế để đánh nhau dưới nước nên nó tương đối nhỏ so với một Jaeger. Bù lại nó sở hữu lượng dự trữ oxy tăng cường và khả năng chiết xuất oxy từ nước biển thông qua điện phân. Để định hướng khi ở dưới nước, Jaeger được trang bị hệ thống dàn chất lỏng và các tế bào khí, cũng như sonar cực kỳ tiên tiến. Khả năng di chuyển tốc độ cao của nó ở độ sâu được thực hiện bởi hydropulsars. Các tua bin được gắn trên lưng cho phép Shaolin Rose bơi theo chiều ngang như tàu ngầm hoặc bơi thẳng lên mặt nước nếu nó đang hướng lên trên. Nếu cánh tay của nó bị tổn thương, Jaeger có các bu lông nổ có thể tách rời các chi. Tay phải của nó cầm một loại vũ khí có thể bắn ra từ giữa nắm đấm gọi là Meteor Chain, bao gồm một quả cầu thép nặng được nối với một chuỗi hợp kim titan dài tối đa 150 feet. Vũ khí này có thể được sử dụng cả trên và dưới nước để trói Kaiju. Nhưng tiềm năng thực sự của nó được thể hiện trên mặt nước, nơi nó có thể được sử dụng như một chiếc roi để đánh vào mục tiêu bằng quả cầu thép và gây ra thiệt hại lớn. Cánh tay trái của nó được trang bị một ngọn giáo dài 60 feet làm bằng Wolfram carbon, được kích hoạt như một con dao bấm bằng 100.000 PSC khí nén. Tốc độ kích hoạt của nó rất hữu ích để bắt Kaiju mà chúng không kịp phản ứng, và nó thậm chí có thể xuyên thủng toàn bộ cơ thể chúng bằng độ sắc bén của đầu mũi giáo. Còn nếu muốn tấn công tầm xa thì nó có hai ngư lôi Shooting Stars, đầu đạn chứa magi gây ra những vụ nổ lớn sáng đến mức làm quá tải tạm thời các cảm biến của Jaeger. Trong suốt sự nghiệp ngắn ngủi của mình thì Shaolin Rogue hạ được một Kaiju duy nhất trước khi bị phá hủy. Anh em còn nhớ việc mà Jaeger này có hai đời Ranger không? Vào ngày 7 tháng 9 năm 2022, Shaolin Rogue được triển khai đến Biển Đông để chặn Kaiju Tantalus, chứng tỏ hiệu quả của nó bằng cách dành phần lớn thời gian chiến đấu hoàn toàn ở dưới nước. Nhưng một thời gian sau cuộc chiến, Hong và Patel bị sát hại trong căn hộ của họ. Thủ phạm không bao giờ được tìm thấy, nhưng hầu hết mọi người tin rằng những tín đồ của giáo phái Kaiju là thủ phạm. Sự việc này đã tăng cường các biện pháp an toàn cho phi công Jaeger khi họ không làm nhiệm vụ và dẫn đến việc một cặp đôi khác, Minhao và Suin, được thăng chức lái Mark 3. Vào ngày 2 tháng 1 năm 2024, Kaiju Huoya cấp 3 xuất hiện từ vết nứt và hướng về Thượng Hải. Đội Shatterdome Hồng Kông đáp trả bằng cách cử Shaolin Rogue, lần đầu tiên được Uyang điều khiển, và Crimson Typhoon,
Nhưng ba anh em nhà Quy gặp sự cố với hệ thống làm mát của Mark 4, khiến họ bị trì hoãn 1 giờ trong khi sự cố được sửa chữa. Trong trận chiến này, với rất nhiều nỗ lực thì cuối cùng con Kaiju đã bị tiêu diệt. Còn Shaolin Road thì bị phá hủy hoàn toàn, còn các phi công của nó thì suýt chết. Có thể nói nếu Warhammer một nhân vật có một cái tên cực ngầu thì đó sẽ là nhân vật chính của cốt truyện. Còn với Pacific Rim, nếu một Jaeger có nhiều hơn 4 đến 5 bức ảnh thì nó sẽ là nhân vật chính. Còn ít hơn thì chắc chắn rồi, nó không phải nhân vật chính. Dù cho nó có cái tên ngầu đến thế nào đi nữa, nhưng dù không phải là nhân vật chính của phim, các Jaeger Mark 3 mà tôi vừa kể cũng rất ngầu, đặc biệt là tên của bọn nó. Vậy theo anh em thì tên gọi hay hình dáng của Jaeger nào là ngầu nhất trong số các Jaeger Mark 3 mà tôi vừa kể? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nhé. Đó cũng là tất cả cho video hôm nay. Nếu bạn thích video thì đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn vì đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.